Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Giáng sinh và mùa Tết sắp tới sẽ có rất nhiều bữa tiệc trong gia đình. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một mẫu rau câu dành cho bữa tiệc Giáng sinh, vừa ngon vừa đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng Hana nhé. Trước tiên mình sẽ ngâm rau câu. Hana sử dụng 1,3 lít nước và 20 gram bột rau câu giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ăn mềm dẻo xíu thì mình thay 5 gram bột rau câu giòn thành 5 gram bột rau câu dẻo. Trong một cái son nhỏ khác, Hana sử dụng 1 lít nước trái cây. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại trái cây nào mình thích. Thêm vào 10 gram bột rau câu giòn hoặc là 7 gram bột rau câu giòn và 3 gram bột rau câu dẻo. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ ngâm rau câu ít nhất khoảng 30 phút để rau câu được mềm và ngon hơn. Sau 30 phút thì mình sẽ bắt cái son lớn lên bếp, đậy nắp lại và đun sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 150 gram đường cát, 1 muỗng canh nước vani, khuấy đều, nấu cho đường tan hoàn toàn. Sau khi hớt bọt xong thì mình sẽ lấy ra ngoài 100 gram nước rau câu và để riêng một chút mình dùng sau. Phần kem sữa cho vào rau câu, Hana sử dụng 100 gram. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại kem nào mình có. 50 gram sữa đặc có đường và 200 gram nước cốt dừa. Mình sẽ khuấy đều, nấu cho tới khi rau câu sôi nhẹ trở lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn để ý đừng sôi quá, kẻo rau câu bị lợn cợn. Để làm phần trang trí, cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mà mình có. Trang trí một ít nước rau câu trắng vào. Phần rau câu màu đen, Hana sử dụng 1/4 bột cacao đen và 2 muỗng cà phê nước nóng. Thêm vào 50 gram nước rau câu dừa, khuấy đều lên. Nếu không có bột cacao đen, mình có thể sử dụng cacao bình thường hoặc là nước cà phê cũng được. Tiếp theo, trong một cái khuôn nhỏ hình chữ nhật có chiều dài 16, chiều ngang 10 và chiều cao là 6 cm, mình sẽ đổ đầy phần rau câu dừa vào và để nguội, sau đó cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút để cho rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Vì là mùa Giáng sinh nên Hana làm những trái châu tròn để trang trí. Mình sẽ sử dụng khuôn làm đá. Khuôn này Hana mua trên eBay. Mình để nguội và cũng cho vào tủ lạnh. Rau câu cacao sau khi đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ cắt một vòng tròn nhỏ để một chút mình trang trí sau. Phần này Hana cắt hơi to, mình chỉ cần khoảng 2 cm là được. Phần rau câu còn lại mình sẽ cắt cho thật là nhỏ. Để tạo hình những trái châu nhỏ, mình không cần phải mua khuôn. Hana sử dụng bao tay. Cách làm này Hana đã chia sẻ rồi. Hana có để đường link phía dưới. Cô bác, anh chị và các bạn có thể xem lại nha. Mình sẽ làm khoảng 4 tới 5 trái châu màu trắng có đốm đen với nhiều kích cỡ khác nhau. Sau khi để nguội, cô bác, anh chị và các bạn cũng cho vào tủ lạnh. Kế tiếp,
mình sẽ sử dụng một cái khuôn hình chữ nhật có chiều dài 16, chiều ngang 10 cm và cho vào một ít ca cao đen cắt nhỏ và đổ rau câu dừa vào dày khoảng 1 cm. Phần này mình để nguội một chút mình trang trí sau. Khuôn rau câu dừa sau khi Hana để tủ lạnh khoảng nửa tiếng thì nó đông đặc lại. Bây giờ mình sẽ đem ra ngoài. Để làm những hoa văn trên viền bánh thì Hana sẽ cắt mỏng rau câu dày khoảng 0,5 cm. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn hoa nhỏ nào mình có, không nhất thiết giống như của Hana. Để tạo những vòng tròn nhỏ thì Hana sử dụng cái đuôi bắt kem. Rau câu trắng còn lại thì mình sẽ dùng bao mỏng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có bao, mình có thể dùng dao cắt lát mỏng cũng được. Và cắt nhỏ một ít rau câu trắng để mình làm những trái trâu màu đỏ có đốm trắng và tạo hình cho những chú nai. Sau khi chuẩn bị xong thì mình sẽ bắt xông rau câu nước trái cây lên bếp để nắp lại nóng sôi. Cô bác, anh chị và các bạn trước khi nấu mình nhớ khuấy đều phần rau câu này lên để tránh bị khét ở đáy. Sau khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ bắt ra khỏi bếp. Để tạo màu đỏ, Hana thêm vào 3 muỗng canh siro dâu, hoặc là cô bác, anh chị và các bạn có thể để màu vàng luôn cũng được nếu thích. Để tạo hình hoa văn trên bánh, Hana sử dụng hai cái khuôn có chiều dài là 20, chiều ngang là 13 cm. Khi xếp hoa văn vào khuôn thì cô bác, anh chị và các bạn xếp hai khuôn khác nhau. Một khuôn mình xếp theo chiều dài, một khuôn mình xếp theo chiều rộng. Phần rau câu cho vào thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đổ bằng nhau, đều dày 1 cm. Sau đó mình cũng để cho rau câu thật là nguội và đông đặc lại hoàn toàn. Kế tiếp, mình sẽ tạo hình khoảng 1 tới 2 trái trâu màu đỏ có đốm trắng. Và tạo hình khoảng 3 chú nai. Khuôn nai này Hana cũng mua trên eBay. Sau khi khuôn viền hoa đã đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ lấy ra ngoài và chia đều thành hai phần bằng nhau. Để làm chiều rộng, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ lấy chiều dài mình canh theo và mình cắt. Và xếp vào 4 cạnh của khuôn. Khuôn này Hana cũng sử dụng là 20 cm, 13 và 7 cm.
Để giúp rau câu không bị tách lớp thì cô bác anh chị và các bạn cũng dùng khăn giấy để thấm nước và dùng nĩa xăm đều lên bốn cạnh. Đun nóng phần nước rau câu trái cây. Thêm một ít dầu khuôn, sau đó xấp đều những lát rau câu dừa mình bào lúc nãy. Cứ mỗi lớp rau câu dừa, cô bác anh chị và các bạn thêm vào một ít rau câu trái cây. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Phần rau câu trái cây, cô bác anh chị và các bạn nhớ giữ nóng trên bếp để tránh bị tách lớp. Sau khi tạo hình xong, mình sẽ để rau câu thật là nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 2 tiếng để cho rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Phần trang trí trên mặt bánh, cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng tùy ý của mình nha, hoặc có thể tham khảo cách Hana đang làm. Để tạo hình được dễ dàng thì Hana cắt sẵn một miếng nhựa cứng có đường cong tùy ý. Sau đó mình dùng dao rọc theo thì rất là dễ hơn là mình tự cắt trên rau câu. Khuôn rau câu sau khi Hana để tủ lạnh khoảng 2 tiếng thì mình sẽ đem ra ngoài để trang trí. Cô bác anh chị và các bạn có thể trang trí bánh tùy theo ý thích của mình hoặc là tham khảo cách của Hana nha. Mình sẽ dùng tăm cố định những trái châu để tránh nó bị lăn. Sau khi cố định phần trang trí xong, cô bác anh chị và các bạn mình sẽ đun sôi lại 100g nước rau câu lúc nãy mình chừa. Và mình dùng một ít rau câu nóng để mình dán phần trang trí này lại.
và mình để khoảng 15 phút. Sau đó mình sẽ từ từ rút những cái tăm ra ngoài. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mang đi tiệc thì khi tới tiệc mình hãy rút tăm ra nha, để tránh vận chuyển bị rớt. Phần vòng tròn trang trí trên trái châu, Hana cắt nhỏ lại để nhìn đẹp hơn. Vậy là Hana vừa chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một mẫu rau câu cho bữa tiệc Giáng sinh trong gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.